Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm qua, mẹ của Ali bất ngờ phải nhập viện. Sự việc xảy ra quá đột ngột khiến cả gia đình không khỏi lo lắng. Bà Hilda và Parisa đã nhanh chóng đến bệnh viện để phụ giúp chăm sóc. Trong căn phòng bệnh, mẹ của Ali trên giường, gương mặt vẫn còn lộ rõ vẻ mệt mỏi. Bà chậm rãi nói, tôi cảm thấy khá hơn một chút, nhưng tôi không biết khi nào mình mới được xuất viện. Bà Hilda ngồi bên cạnh, nhẹ nhàng nói rằng bà sẽ ở lại chăm sóc cho đến khi chị dâu của Ali về nhà rồi quay lại. Nhưng ngay cả khi trên giường bệnh, người mẹ ấy vẫn quan tâm đến những người xung quanh. Bà nhìn Parisa rồi hỏi, Parisa không khỏe à? Parisa nhỏ giọng nói, con bị đau lưng. Nghe vậy, mẹ Ali liền bảo, cứ để tôi ở đây một mình. Mọi người về nghỉ ngơi đi. Đi chăm sóc cho Parisa đi. Lúc ấy, chị dâu của Ali lên tiếng. Bà Hilda nói rằng bà ấy sẽ ở lại đây mà. Bọn trẻ đang ở với Askan. Để tôi ở lại chăm sóc bà. Đừng lo lắng. Bà Hilda cứ về nghỉ ngơi đi. Một lúc sau, Ali cũng bước vào phòng bệnh. Vừa nghe nói Parisa không khỏe, anh lập tức hỏi, cô bị bệnh à? Parisa trả lời, tôi bị viêm ruột thừa. Ali quay sang hỏi chị dâu, mẹ tôi còn phải nằm viện bao nhiêu ngày nữa? Chị dâu trả lời, khoảng 3 ngày. Ali gật đầu rồi nói, cảm ơn chị rất nhiều vì hôm qua đã ở bên mẹ tôi. Sau đó, Ali đưa bà Hilda và Parisa trở về nhà. Anh đưa Parisa về trước. Còn Ali và bà Hilda vì vẫn còn một số việc nên về sau. Nhưng khi cả hai trở lại, Ali đứng ngoài cửa gọi mãi mà Parisa vẫn không mở. Không còn cách nào khác, anh phải trèo qua tường để vào trong. Vừa bước vào nhà, Ali đã hỏi, sao cô không mở cửa? Parisa lạnh lùng đáp, chuyện đó không liên quan đến tôi. Có lẽ cô vẫn còn khó chịu vì chuyện ngày hôm qua. Ali từng trách Parisa vì đã mở cửa cho Murad bước vào nhà, khiến ông ta gây ra một trận náo loạn. Sự bực bội ấy dường như vẫn chưa biến mất. Ali quay sang bà Hilda rồi nói, bà nghỉ ngơi đi. Con phải trèo qua tường mới mở được cửa. Sau đó, anh bắt đầu tìm chìa khóa xe. Chìa khóa xe đâu rồi? Tôi đã để chìa khóa ở đây mà. Ali lục tìm quanh phòng nhưng vẫn không thấy. Trong căn nhà lúc này còn rất nhiều việc cần giải quyết. Anh nhìn những tấm thảm rồi nói, chúng ta phải vệ sinh thảm trong phòng. Nhưng trước tiên cần sửa xong khoảng sân. Chúng ta vẫn cần một chiếc máy trộn bê tông. Parisa đứng bên cạnh nói, cất hết dụng cụ đi. Biết đâu anh sẽ tìm thấy chìa khóa. Ali vẫn chưa hết khó chịu. Tại sao cô không mở cửa? Parisa đáp, tôi không biết anh đang đứng phía sau cánh cửa. Sau một lúc, Ali muốn đưa Parisa đi khám nên hỏi, chúng ta đi khám bệnh nhé. Nhưng Parisa nói, hôm nay tôi có lịch hẹn. Tôi không muốn đi khám bác sĩ với anh. Nếu cần thiết, tôi sẽ tự đi một mình. Ali không ép buộc nữa. Anh chỉ nói, được rồi, cô tự đi đi. Sau khi khám xong, tôi sẽ đến đón cô về. Bà Hilda lúc ấy nhớ ra trong nhà đã hết tương cà chua nên nói với Ali. Anh đáp, được rồi, con sẽ đi mua. Bà còn cần gì nữa không? Bà Hilda nói, không, tôi sẽ giặt dép. Tôi đã để khăn lau bên cạnh phòng tắm. Mua sữa chua và tương cà chua nhé. Ali nhìn bà rồi áy náy nói, xin lỗi bà. Bà đã ở bệnh viện cả sáng nay. Bây giờ bà lại phải nấu bữa trưa. Con đi đây. Nhưng chiếc chìa khóa xe vẫn không tìm thấy. Ali nói tiếp, con làm mất chìa khóa xe rồi. Con sẽ dùng xe của nhiếp ảnh gia. Tấm thảm đang ở trên nóc xe. Nhiếp ảnh gia đưa Parisa đến bệnh viện, rồi sẽ về lại với bà. Parisa, đi thôi. 10 giờ rồi. Sau đó, nhiếp ảnh gia đưa Parisa đến nơi khám bệnh. Trên đường đi, Parisa nói, trời nóng quá. Khi đến nơi, nhiếp ảnh gia hỏi, cô có đơn thuốc không? Parisa đáp, có. Nhiếp ảnh gia nói, có thể cô sẽ phải nhập viện. Tôi sẽ đưa cô đến bệnh viện rồi quay về. Ali sẽ lấy xe đến đón cô sau.
Nhưng thời gian chờ đợi kéo dài hơn dự kiến. Parisa mệt mỏi nói, chúng tôi đã ngồi ở đây khá lâu rồi mà vẫn chưa đến lượt. Trong khi Parisa tiếp tục chờ khám, nhiếp ảnh gia quay trở lại nhà Ali. Ở nhà, bà Hilda vẫn không nghỉ ngơi. Bà vẫn đứng trong bếp chuẩn bị bữa trưa. Sau khi hoàn thành mọi thứ, bà bước ra khu vườn. Bà nhìn những luống rau rồi nói, tôi sẽ tưới rau. Chỗ này hơi chật. Cây nho đang lớn lên. Chúng cần được chăm sóc. Bà cố nối đường nước từ nhà hàng xóm, nhưng áp lực nước quá yếu. Nước chảy rất chậm, không đủ để tưới nhanh cả khu vườn. Bà Hilda lại bước đến chiếc bể chứa nước rồi nói, nước được trữ ở đây. Tôi phải dọn sạch chỗ này. Chúng tôi phải đi lấy nước nơi khác vì nguồn nước ở nhà đã bị bẩn. Cuộc sống trong căn nhà Ali luôn có những vấn đề nối tiếp nhau. Người trong gia đình phải nằm viện. Parisa cần đi khám. Chìa khóa xe bị thất lạc. Máy trộn bê tông chưa được sửa. Nguồn nước trong nhà lại không còn sạch. Nhưng bà Hilda vẫn lặng lẽ làm từng việc. Sau khi kiểm tra bể nước, bà lấy nước tưới lên phần nền xi măng ngoài sân. Nhờ được giữ ẩm thường xuyên, lớp nền đã trở nên chắc chắn hơn trước. Từng dòng nước chảy xuống, thấm vào bề mặt xi măng đang dần đông cứng. Đó là công sức của Ali, của những người thợ và cả bà Hilda trong nhiều ngày. Sau khi tưới sân xong, bà lại quay trở về khu vườn, tiếp tục dọn dẹp những cành lá và phần đất còn bừa bộn. Bà Hilda gần như làm việc mọi lúc mọi nơi. Có lẽ tình thương trong gia đình không phải lúc nào cũng được thể hiện bằng những lời lớn lao. Trong căn nhà Ali, mọi người vẫn còn rất nhiều lo lắng. Mẹ anh chưa thể xuất viện. Parisa vẫn đang chờ đến lượt khám. Công việc sửa nhà còn dang dở. Nhưng giữa tất cả những khó khăn ấy, cuộc sống vẫn tiếp tục bằng sự chăm sóc âm thầm của từng người. Và có lẽ chính những điều nhỏ bé ấy đã giúp căn nhà này vẫn đứng vững, ngay cả trong những ngày mọi chuyện dường như cùng lúc trở nên nặng nề. Trong lúc bà Hilda đang tiếp tục dọn dẹp khu vườn, bên ngoài căn nhà bỗng vang lên tiếng gõ cửa. Bà dừng công việc, lau đôi tay còn dính đất rồi chậm rãi bước ra mở cổng. Người xuất hiện trước mặt bà là Sakina. Đi cùng cô hôm nay có đủ cả 4 đứa trẻ, Zoya, Rachel, Asam và Hakan. Căn nhà vốn đang yên tĩnh bỗng trở nên đông vui hơn hẳn. Sakina nhìn bà Hilda rồi nhờ, bà trông giúp cháu Asam và Hakan một lúc nhé. Cháu còn có việc phải đi. Bà Hilda không hề do dự. Bà lập tức đồng ý rồi đưa tay về phía Asam. Các cháu cứ ở lại với bà. Asam, lại đây để bà ôm nào. Sakina nhìn các con rồi dặn, tạm biệt nhé. Các con nhớ giữ gìn sức khỏe. Trước khi rời đi, Zoya và Rachel cũng lễ phép chào bà Hilda. Hai cô bé đứng bên cạnh mẹ một lúc rồi cùng Sakina rời khỏi căn nhà. Sakina không thể ở lại lâu. Cô vẫn còn công việc phải hoàn thành. Vì vậy, dù có chút không nỡ rời các con, cô vẫn tranh thủ lên đường. Bà Hilda nhìn theo cho đến khi họ khuất khỏi cánh cổng. Sau đó, bà quay sang hai đứa cháu đang ở lại rồi nói, chúng ta vào trong thôi. Ở trong nhà mát hơn. Bà sẽ bật điều hòa cho các con. Các con đến đây làm bà vui lắm. Ngày nào cũng đến chơi với bà nhé. Giọng bà đầy trìu mến. Đối với bà Hilda, việc chăm sóc Asam và Hakan không phải là gánh nặng. Khi nghe tiếng trẻ con cười nói, bà Hilda dường như quên đi phần nào những mệt mỏi ấy. Một lúc sau, Ali cũng đưa Parisa trở về. Vừa bước vào sân, Ali nhìn thấy Asam và Hakan liền ngạc nhiên hỏi, ai đưa các cháu đến đây? Bà Hilda đáp, Sakina đưa các cháu đến. Parisa thế nào rồi?
Parisa với gương mặt mệt mỏi rồi nói. Chúng cháu đã đi khám bác sĩ. Họ đã khám cho cháu. Cháu bị ho và nôn. Bác sĩ nói nếu không khá hơn, Ali phải đưa cháu vào bệnh viện. Giọng Parisa yếu hơn bình thường. Có lẽ cả buổi chờ khám trong thời tiết nóng đã khiến cô càng mệt. Nghe vậy, bà Hilda lại càng lo lắng. Nhưng trước khi hỏi thêm, bà nói với Ali. Bà đã rửa bể nước rồi. Ali nhìn bà rồi nói. Bà đã làm việc vất vả quá. Bây giờ bể cũng đã đầy nước rồi. Bà Hilda đáp. Bà đã đổ phần nước cũ ra để rửa sân. Sakina cũng đi lấy nước. Ali nhìn Hakan rồi nói. Mang nước cho Hakan đi. Nhưng lúc này, bà vẫn còn một vấn đề khác phải nghĩ đến. Bà nói, nguồn nước ở nhà đã bị nhiễm bẩn hoàn toàn. Từ giờ, chúng ta nên dùng nước của nhà máy cho đến khi nguồn nước được làm sạch. Nước là thứ không thể thiếu trong sinh hoạt. Nhưng nếu nguồn nước đã bị ô nhiễm có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của cả gia đình. Vì vậy, bà Hilda muốn mọi người phải cẩn thận hơn. Sau đó, anh đưa Asam ra ngoài, muốn làm không khí trong nhà vui hơn. Chúng ta đi chơi nào. Asam, sút bóng đi. Cẩn thận nhé. Asam nghe đến bóng đá liền hào hứng. Cậu bé rất thích chạy nhảy. Chỉ cần có một quả bóng trong tay, dường như mọi thứ xung quanh đều không còn quan trọng. Một lúc sau, mọi người chuẩn bị ăn trưa. Bà Hilda dọn bữa trưa ra. Những món ăn được mang ra đặt ngay ngắn. Parisa dù vẫn còn mệt cũng ngồi bên cạnh phụ trông Hakan. Cậu bé được đặt gần mọi người để ai cũng có thể quan sát. Bữa ăn không có gì quá đặc biệt. Nhưng sau một buổi sáng bận rộn, được cùng ngồi xuống ăn trưa cũng đã là một khoảng nghỉ quý giá. Ăn trưa xong, Ali và bà Hilda bắt đầu lau dọn lại căn phòng. Hai người mang những miếng xốp trong nhà ra ngoài. Bà Hilda nhìn tấm thảm rồi hỏi. Chúng ta sẽ giặt ngay trên tấm thảm à? Ali đáp. Vâng, nhưng lúc ấy, sự chú ý của anh lại hướng về Asam đang chơi bóng gần bể nước. Ali nói, Asam rất thích bóng đá. Con bị bẩn rồi. Đứng dậy khỏi đó đi. Con lại ném bóng xuống nước rồi. Con không tự lấy quả bóng lên được đâu. Asam vẫn mải chơi. Cậu bé không quan tâm quần áo đã dính bẩn hay quả bóng vừa rơi xuống nước. Bà Hilda gọi. Asam, lại đây giúp bà. Con không sợ nước trong bể à? Trong lúc lấy bóng lên, Ali nhìn sang Parisa rồi nhắc. Parisa, quần áo của cô bị ướt rồi đấy. Parisa lúc này lại đang cố giữ Hakan không quấy. Cô nói với cậu bé. Hakan, đừng làm phiền bố Ali. Sau khi dọn bớt những vật dụng trong phòng, Ali bắt đầu kiểm tra phần nền. Anh nhận thấy mặt sàn chưa thật sự bằng phẳng. Một số chỗ bị nghiêng khiến nước dễ đọng lại. Ali nói, sàn nhà cần phải được sửa. Chúng ta phải dùng máy trộn để trộn vữa rồi láng lại sàn. Chỗ này nên làm dốc xuống để nước chảy ra ngoài, không bị đọng lại. Bà thấy thế nào? Bà Hilda quan sát một lúc rồi đồng ý. Bà thấy như vậy cũng được. Nước nên chảy ra ngoài. Nhưng sau một lúc suy nghĩ, bà Hilda lại nói. Ali, cháu không cần sửa bên trong phòng của bà đâu. Hầu hết thời gian chúng ta đều ở trong nhà. Chỉ cần giặt sạch tấm thảm là được. Cháu có thể mang thảm ra giặt ngoài sân. Bây giờ, sân đã thuận tiện hơn rồi. Chúng ta có thể giặt chăn, thảm và những đồ lớn khác mà không còn quá khó khăn. Bà Hilda không muốn Ali tiếp tục tốn thêm tiền. Bà biết anh đang phải sửa quá nhiều thứ cùng lúc. Sân còn chưa hoàn thành. Máy trộn bê tông vẫn chưa được mang về. Trong hoàn cảnh ấy, căn phòng của bà không phải điều quan trọng nhất. Ali vừa nghe bà nói, vừa tiếp tục để mắt đến Asam. Asam, đừng ném bóng xuống nước nữa. Ra chỗ khác chơi đi. Có lẽ ngày mai họ sẽ mang máy trộn đến. Bà Hilda nhắc. Chúng ta cũng phải tiết kiệm nước nhé. Ali đáp. Vâng, ngày mai chúng ta sẽ bắt đầu làm việc. Hakan cũng cần được rửa mặt.
Anh nhìn xuống bể rồi bất lực nói thêm. Asam cứ liên tục ném bóng xuống nước. Bà Hilda chỉ biết lắc đầu. Asam còn nhỏ, lại quá ham chơi. Những lời nhắc nhở của người lớn dường như chỉ có tác dụng trong vài giây. Quay trở vào bên trong nhà, Ali pha sữa và cho Hakan bú. Cậu bé đã mệt sau một buổi chơi cùng mọi người. Đôi mắt Hakan dần khép lại. Ali nhìn con rồi gọi. Bà ơi, mang chiếc chăn ra đây. Anh muốn đặt Hakan nằm xuống cho cậu bé ngủ yên. Nhưng đúng lúc ấy, Parisa lại lên tiếng. Chúng ta không nên tiếp tục lãng phí tiền để sửa nơi này nữa. Ali lập tức quay sang nói. Cô không có quyền can thiệp vào chuyện đó. Chúng ta đang sống ở đây. Vì vậy, tôi phải sửa lại chỗ này. Parisa vẫn giữ ý kiến của mình. Chỗ này sắp phải bán rồi. Không cần phải tốn thêm tiền sửa chữa. Câu nói ấy khiến bầu không khí trong nhà một lần nữa trở nên nặng nề. Ali bực bội nói. Cô nên ít nói lại thì hơn. Sau đó, anh quay sang những công việc khác. Chúng ta phải lấy nước ra khỏi máy hút bụi. Mang cho tôi một chiếc gối. Bà ơi, đừng đổ quá nhiều nước vào bể. Mỗi việc đều đang cần được xử lý. Nhưng Ali vẫn còn nhớ rằng Asam và Hakan phải được đưa về cho Sakina. Anh nói, tôi phải giao bọn trẻ lại cho Sakina. Parisa lập tức đáp, chuyện đó không liên quan đến anh. Sakina sẽ tự đến đón con của cô ấy. Ali không đồng ý. Tôi phải đưa bọn trẻ về. Tôi nhất định sẽ đưa chúng đi. Tôi còn phải vào thành phố. Hôm nay tôi phải đến thăm mẹ. Tôi hy vọng mẹ sẽ sớm khỏe lại. Ngày nào tôi cũng đều ở bên mẹ. Hôm nay tôi cũng phải đến chăm bà. Dù rất mệt, anh vẫn không thể bỏ mặc bất cứ việc nào. Ở ngoài sân, bà Hilda vẫn đang chơi cùng Asam. Bà gọi, Asam, đi lấy quả bóng đi. Đừng làm bẩn quần áo. Chúng ta cùng chơi bóng nhé. Chơi ở chỗ cao hơn đi. Cậu bé lại chạy đến gần Hakan. Bà Hilda lập tức nhắc, Asam, đừng làm phiền Hakan. Để em ngủ. Cháu ham chơi quá. Bà vẫn kiên nhẫn trông cả hai đứa trẻ. Bên trong nhà, Ali đang chuẩn bị quần áo để vào thành phố. Anh nói với Parisa, ủi quần áo cho tôi đi. Parisa lạnh lùng trả lời, anh tự ủi quần áo của mình đi. Ali thở dài. Anh không còn muốn tiếp tục tranh luận. Anh nói, tôi phải dựng một chiếc lều che nắng cho Hakan. Sàn nhà bị nghiêng nên vẫn cần phải láng lại bằng vữa. Nhưng bây giờ sửa sân quan trọng hơn. Khi sân làm xong, nếu còn thừa vữa, tôi sẽ sửa chỗ này. Rồi Ali lại nhớ đến vấn đề chưa được giải quyết. Chìa khóa xe cũng bị mất rồi. Chỉ trong một ngày, căn nhà Ali có quá nhiều chuyện phải lo. Nhưng giữa tất cả những điều rối ren ấy, bà Hilda vẫn chăm sóc khu vườn, lau dọn nhà cửa và chơi cùng các cháu. Ali vẫn cố gắng sắp xếp để vừa sửa nhà, vừa đưa bọn trẻ về, vừa đến bệnh viện chăm mẹ. Đó là cuộc sống của họ. Không có một ngày nào hoàn toàn yên ổn. Mỗi khi một vấn đề vừa được giải quyết, một khó khăn khác lại xuất hiện. Nhưng dù mệt mỏi đến đâu, mọi người vẫn tiếp tục. Bởi trong căn nhà ấy còn có những đứa trẻ cần được chăm sóc. Còn có một người mẹ đang nằm viện mong con trai đến thăm. Và còn có một mái ấm chưa hoàn thiện, nhưng vẫn là nơi tất cả đang cố gắng gìn giữ từng ngày.